Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Một năm trước, tôi kể cho vợ nghe một câu chuyện. Vì nội dung quá kỳ dị, chi tiết quá chân thật, cô ấy bị dọa sợ đến mất hồn mất vía. Vô số lần tôi nhấn mạnh câu chuyện là bịa đặt, nhưng niềm tin của cô ấy vào tôi đã sụp đổ. Nhìn tôi đầy sợ hãi, nửa đêm chạy vào nhà vệ sinh, khóa cửa lại và gọi cảnh sát. Tôi vào tù vì chuyện này. Tên tôi là Ứng Dụng Đề, là một nhà văn tiểu thuyết kinh dị, thích nuôi bò sát. Buổi tối, tôi và vợ quan sát những sinh vật nhỏ bé này bò trong nhà. Vợ cảm khái nói khi vừa mới quen anh: em rất sợ những con vật máu lạnh này, nhưng bây giờ nhìn thấy, có vẻ có thể ở được rồi. Nói xong cô ấy lại thuận miệng hỏi: anh có sợ động vật không? Tôi suy nghĩ một lát, đột nhiên một ý nghĩ kỳ lạ thoáng qua trong đầu. Có chứ, anh sợ dê. Cô ấy bối rối. Tại sao? Dê hiền lành mà. Bởi vì đôi mắt của dê rất kỳ lạ. Tôi làm như không có chuyện gì nói: có phải em vẫn chưa buồn ngủ không? Để anh kể cho em một câu chuyện nhé. Vợ vui mừng gật đầu. Nhân vật chính của câu chuyện này tên là Ứng Dụng Đề. Sao lại là tên của chính anh? Như vậy mới có cảm giác anh từ bé đã thích suy luận kinh dị. Sau khi thi vào học viện cảnh sát muốn làm cảnh sát hình sự, nhưng vào mùa hè năm 1997, một tai nạn đã xảy ra. Lúc đó anh 17 tuổi, cha anh đưa tôi đi thi đại học. Trước khi vào phòng thi, cha anh hét lên và nhìn anh thật sâu. Ngần ngại một lúc rồi nói: con chắc chắn sẽ đạt được kết quả tốt. Vào học viện cảnh sát, đó là khi anh chưa nhận thấy sự bất thường của cha mình, chỉ coi như là khuyến khích thông thường. Gật đầu quay người đi vào. Anh đúng là đã phát huy rất tốt. Sau khi ải thứ 2 kết thúc, anh vội vàng bước ra khỏi phòng thi, muốn chia sẻ niềm vui với cha, nhưng lại không thấy cha đâu. Tôi tìm kiếm khắp nơi, lo lắng trong lòng. Sẽ ổn thôi, không có lẽ ông ấy đã về trước rồi. Anh nghĩ vậy, rồi về nhà một mình. Nhưng cha anh không về sớm. Cha mất tích rồi. Mẹ nói đến trước kỳ thi tuyển sinh đại học của anh. Cha không hiểu sao tâm trạng khó chịu. Hai người nói vài câu, có thể là ông ấy tức giận bỏ nhà đi rồi. Vài ngày nữa bình tĩnh lại sẽ trở về thôi. Anh cảm thấy hơi lạ, nhưng cũng chỉ có thể chấp nhận lời giải thích này. Đàn ông bỏ đi, nghe cũng không vinh quang lắm. Gia đình anh cũng không ồn ào gì cả. Âm thầm đi tìm, nhưng mấy ngày liền đều không có tin tức gì. Kỳ thi đại học dường như thực sự là một bước ngoặt lớn trong cuộc đời. Sau khi anh kết thúc kỳ thi tuyển sinh đại học, bố đã biến mất. Anh không hiểu tại sao cha lại bỏ rơi gia đình anh. Nhớ lại, không có dấu hiệu hợp lý nào cả. Mẹ lại nói có khi nào là đi tìm anh trai của con không? Anh có anh trai, hơn anh 5 tuổi, khuyết tật mắt bẩm sinh. Anh trai anh đi làm sớm, không bao giờ quay lại, không có tin tức, cũng giống như biến mất vậy. Có khi nào là nguyên nhân này không? Trực giác nói với tôi là không. Một tháng sau, hàng xóm phát hiện ra manh mối, báo án lên đường dây nóng. Mô tả khuôn mặt của cha tôi, chiều cao cân nặng. Cảnh sát đến nhà, sắc mặt nghiêm túc không nói về chuyện chỉ vào khắp nơi thu thập dấu vân tay. Ngày hôm sau họ lại đến, mang theo bí mật của cha. Năm 1985, một vùng miền núi ở huyện lân cận phát hiện ra một vụ án mạng. Một nhà 5 người chết không rõ nguyên nhân. Hiện trường vụ án ở xa xôi, gia đình lại sống biệt lập với hàng xóm và họ không có nhân chứng trực tiếp. Cảnh sát tìm thấy nạn nhân và vũ khí giết người, lấy được dấu vân tay của nghi phạm. Thông qua phân tích được biết diện mạo chung của nghi phạm, nhưng vẫn không có manh mối. Vụ án bị gác lại 12 năm. Vụ án được giải quyết, không phá được thì không bỏ cuộc. Một cảnh sát nhỏ đang điều tra vụ án với thầy của mình, chấp niệm rất sâu. Hơn 10 năm qua, năm đó có một tiểu cảnh sát vừa vận chuyển đến quận của anh. Sau khi nghe được báo án của cha anh, hắn nhạy bén ngửi thấy gì đó. Cảnh sát đến nhà anh lấy dấu tay của cha anh, lấy về để so sánh. Kết quả cho thấy trùng với dấu vân tay của nghi phạm trên giết người 12 năm trước. Có nghĩa là cha anh là một kẻ giết người. Cha anh đã giết một gia đình 5 người và bỏ trốn, quay về với vợ con mà không hề đổi sắc mặt, tiếp tục cuộc sống yên bình. Ông ấy ngụy trang rất tốt. Mẹ và anh cứ như vậy đã trở thành gia đình của kẻ giết người. Nhưng khi anh 17 tuổi, ông ấy không nói lời nào lại bỏ chạy. Đây không chỉ là một trở ngại về mặt cảm xúc đối với gia đình mà còn là một cú đánh nặng nề vào tâm lý. Người thân phạm trọng án, hiểm nghi rất lớn. Giấc mơ cảnh sát của anh đã tan vỡ. Sau đó anh không thi vào học viện cảnh sát, vào một trường đại học công nghệ thông thường, công lý sinh học. Sau khi học xong, làm việc theo từng bước. Cha mất tích vào năm 1997 và không bao giờ xuất hiện nữa. Vụ án mạng bị trì hoãn. Sức nóng của vụ án giảm theo thời gian, nhưng cảnh sát sẽ không bỏ cuộc. Người cha vẫn bị truy nã. Nhà anh tan nát rồi. Mẹ anh qua đời sau khi anh tốt nghiệp đại học. Anh trai anh vẫn ở ngoài nhiều năm không về. Anh chuyển đến thành phố hiện tại, nhà cũ để không. Sau khi tốt nghiệp, anh đã làm việc vài năm ở viện vi sinh học. Cuộc sống hàng ngày rất đơn điệu. Ngoài việc viết tiểu thuyết thì nuôi bò sát. Năm 2019 anh gặp được tình yêu đích thực. Thật nhất chúng ta kết hôn nhé. Ngày tháng bình lặng tiếp tục. Cho đến năm 2011, cảnh sát đang ở một thung lũng hẻo lánh của phát hiện một bộ xương trắng trong thung lũng. Dựa trên khí hậu địa phương và mức độ nở của xác chết, người này chết khoảng 10 đến 15 năm trước.
Đó là khoảng năm 1996 đến 2007. Cùng thời điểm cha mất tích năm 1997. Theo tính toán của tuổi Sương, người này khi chết ở độ tuổi 30 đến 40, cùng tuổi với lúc cha mất tích. Xác chết hoàn toàn trắng bệch, dấu vân tay đương nhiên không có ích gì, nhưng bây giờ phương pháp xác minh còn có một vũ khí lớn, chính là xét nghiệm DNA. Năm 1985 xảy ra, lúc đó công nghệ lạc hậu, cảnh sát chỉ lấy được 10.000 dấu vân tay. Năm 97 cha anh mất tích, cảnh sát so sánh dấu vân tay của cha, xác nhận vụ án diệt môn năm 1985 là do nhưng cha công nghệ thứ hai vẫn còn lạc hậu. Lấy mẫu sinh học chỉ có thể lưu mẫu máu, kiểm tra nhóm máu, không thể xét nghiệm DNA. Vì vậy, cảnh sát không thể lấy được DNA của cha, chỉ có máu của anh được thu thập vào lưu trữ trong kho. Năm 2011 phát hiện ra thung lũng có xương trắng. Hơn 10 năm, công nghệ DNA dần trưởng thành, cảnh sát dùng xương trắng tiến hành xét nghiệm gen. Kết quả cho thấy, cái xương trắng kia và anh là quan hệ cha con. Xương trắng dưới núi chính là cha anh đã mất tích nhiều năm. Cảnh sát nhanh chóng thông báo cho anh. Sau nhiều năm, anh vẫn còn nhớ ngày cha anh đưa anh đi thi đại học. Mặc quần áo gì? Bây giờ xương trắng quấn quanh các mảnh quần áo cũng biến thành cái chết của một tên tội phạm bị truy nã. Không còn truy cứu trách nhiệm hình sự, vụ án mạng đã kết thúc. Tội ác mà cha anh gây ra khiến anh phải gánh cũng đã chấm dứt. Mọi chuyện đã qua cũng không cần phải nói nữa. Vì vậy, anh đã không nói với em. Thập Nhất, nói đến đây, tôi hỏi vợ tôi câu chuyện này thế nào. Điều này có thật không? Thập Nhất khó tin nhìn tôi. Em với quá khứ của anh không biết nhiều. Em chỉ biết là anh có người mẹ đơn thân, sống cùng mẹ, cha mất sớm. Mẹ sau đó cũng qua đời. Em biết nhưng quá khứ này là nỗi đau trong trái tim anh, cho nên em không bao giờ chủ động tìm hiểu. Nhưng hôm nay, anh chủ động kể cho em một câu chuyện như vậy. Nhân vật chính cũng tên là ứng dụng đề, cũng là cha mất sớm. Mẹ sau đó qua đời, học đại học cũng là kỹ thuật sinh học, sau đó viết tiểu thuyết Nôi bò sát. Năm 2009 cùng Thập Nhất cũng là em kết hôn. Vì vậy, đây thực sự là câu chuyện của riêng anh phải không? Đây là để có cảm giác được tham gia hơn thôi, giúp em tăng trải nghiệm đọc. Tôi giải thích nói em đừng quan tâm thật giả. Trở lại câu chuyện, nói cho anh biết em nghĩ gì đi. Thập Nhất nhìn tôi nghi ngờ, cuối cùng cô ấy vẫn chọn tin tưởng. Cô ấy nghĩ một chút rồi nói anh sợ dê, sau đó kể câu chuyện này. Nhưng có vẻ như câu chuyện này không liên quan gì đến dê. Còn một vấn đề nữa. Sau khi người cha trong câu chuyện mất, mẹ con họ tìm 1 tháng cũng không báo án. Cuối cùng là trường hợp hàng xóm báo án. Cảm giác hơi kỳ lạ. 4 hoặc 5 ngày thì không nói, nhưng cả 1 tháng. Lòng tin lớn quá rồi nhỉ. Hình như không thật sự lo lắng cho cha. Bản thân nội dung khá quanh co, nhưng câu chuyện lại khá đơn giản. Chỉ vì người cha là hung thủ mất tích người, cuối cùng cũng tìm thấy thi thể của ông ấy. Em nói không sai, câu chuyện vẫn chưa kết thúc. Những gì vừa nói chỉ là vẻ ngoài của nó, sau đây mới là nội tình. Thực ra cha chưa chết. Trên thực tế, ngày hôm sau khi kết thúc kỳ thi tuyển sinh đại học, anh đã tìm thấy cha anh. Nhà anh ở vùng núi. Từ nhỏ cha đã dẫn anh đi leo núi, đưa anh đi nghiên cứu thực vật trên núi, bắt cho anh những con vật nhỏ như thằn lằn và ếch. Vì vậy, hiểu được manh mối sở thích này, dường như có một linh cảm khó nói, anh đã nghĩ đến con đường núi kia. Quả nhiên ở bên vách đá đã tìm thấy cha. Sau khi cha đưa anh vào phòng thi, ông ấy đến đây một mình. Ông ấy muốn tự tử, nhưng cũng sợ. Anh không hiểu liền khóc và hỏi ông ấy tại sao vậy bố. Cha anh cũng khóc. Ông ấy đem bí mật giấu kín trong lòng nhiều năm cho anh biết. Ngay sau khi anh ra đời, bố anh đã đi làm. Năm mới về, năm 85, bố anh ngủ trên đường về nhà, trong một gia đình. Bởi vì trên người có rất nhiều tiền, ông ấy ngủ rất cẩn thận vào ban đêm. Đến nửa đêm, quả nhiên nghe thấy có người vào phòng mình. Là chủ nhân của ngôi nhà này. Cùng người đàn ông đó đánh một trận, nam chủ nhà trực tiếp lấy ra một con dao sắt, muốn cướp tiền của người qua đường. Cha hoảng sợ, ngược lại tránh được, dùng dao giết chết nam chủ nhà, làm cha lo lắng hơn, sợ người khác tố cáo. Cho đến khi ông ấy có phản ứng lại, cả nhà 5 người này đều đã bị ông ấy giết chết. Phụ nữ và trẻ em đều không được tha. Cha biết mình đã phạm tội, liền chạy trốn cả đêm. Vụ án xảy ra ở huyện cách nhà khá xa. Ông ấy trèo qua 2 ngọn núi, lên đường cao tốc, lại lên một chiếc xe khác. Lúc này mới về đến nhà. Sau đó, bố anh không đi làm nữa, luôn làm nông ở nhà. Mẹ tính cách dễ gần, luôn tin chồng mình. Khiết người cụm từ ngữ khủng khiếp này. Cách gia đình anh rất xa. Trong mắt gia đình anh, cha là một người đàn ông tốt, chú trọng tình thân, yêu vợ thương con, chăm sóc gia đình hết lòng. Nhưng gánh nặng tâm lý của người cha lại càng ngày càng nặng nề. Anh lớn lên thông minh, thành tích xuất sắc, cha luôn tự hào về anh. Khi anh lớn lên, cha ngày càng lo lắng rằng ông sẽ trở thành gánh nặng cho anh, bởi vì anh có tham vọng trở thành cảnh sát. Còn ông ấy thì có dấu vết của việc giết người. Thời gian trôi qua, đến năm 1997, ở thành phố lân cận xảy ra một vụ án giết người có ảnh hưởng xấu với xã hội. Cảnh sát địa phương tiến hành công tác điều tra quy mô lớn, đã trích xuất và sàng kiểm tra hàng trăm ngàn dấu vân tay nam giới ở địa phương. Thành phố lân cận kiểm tra xong vẫn không tìm thấy. Rất có thể sẽ tìm đến chỗ gia đình anh ở đây, cũng có thể tìm hiểu được một vụ án khác vào 12 năm trước. Trốn được mùng 1,
Trốn không được ngày rằm, cha biết sớm muộn gì mình cũng sẽ bị lộ. Nếu ông ấy không tự sát trước khi bị phát hiện, vậy thì anh cũng xong rồi. Anh sẽ mang danh con trai của một kẻ giết người. Cho nên cùng năm anh thi đại học, tôi đã bắt đầu vào một cuộc hành trình mới rộng lớn. Con đường của cha cũng đi đến hồi kết. Cha anh nói ra hết mọi chuyện. Anh không biết chi tiết ông ấy kể có thật không? Không biết có phải ông ấy biến động cơ giết người của mình thành vô ý hay không? Dù sao khi nói về người cha trong quá khứ này, khiến anh không dám toàn tâm toàn ý tin tưởng nữa. Nhưng tóm lại, dù là những người đó muốn cướp tiền của ông ấy, hoặc là ông ấy đột nhập vào nhà người ta một cách bất hợp pháp, thì ông ấy cũng đã giết người. Anh im lặng rất lâu, rất nhanh đã bình tĩnh trở lại. Bố, đến chỗ con trước đi. Ông ấy đứng bên vách đá, nước mắt đầy mặt, lắc đầu mạnh. Nào biết đất dưới chân lung lay, ông ấy không đứng vững, ngã ngửa ra sau. Tim anh đập liên tiếp. Anh lao lên, bắt được ông ấy kịp thời, đưa ông ấy cách xa bờ vực một chút. Đất rơi xuống vực chẳng nghe thấy tiếng, cũng chẳng nhìn thấy gì, chỉ có ngọn núi gào thét. Cha khóc và thở hổn hển, tinh thần hoảng hốt. Lúc này bản thân ông thất kinh, anh biết cha anh sợ chết. Về mặt lý trí ông ấy muốn tự sát, nhưng khi cái chết đến sát bên, ông ấy không thể bình tĩnh như tưởng tượng. Anh nắm tay bố và nói, bố, ở đây cao quá, chúng ta đi xuống đã. Cha không cầm, cũng không từ chối. Vì vậy, cha và anh đi vòng quanh, từ từ đi xuống theo hướng sườn núi. Cả hai đã vấp ngã trong 2 giờ. Vừa đặt chân xuống thung lũng bên dưới, ngay phía trên là vách đá trước đó, cao và xa. Anh nhìn lên, cao thế này, nếu nhảy xuống sẽ rất đau. Cha anh nói cha cũng không có cách nào nữa. Lúc này, anh cảm thấy một cái gì đó im lặng và khủng khiếp. Nhìn xung quanh, phát hiện một con dê ở cách đó không xa, đang yên lặng nhìn anh và cha, như một người ngoài cuộc. Anh lập tức run rẩy khắp người, anh sợ dê vì đôi mắt của nó. Đây là cái bóng thời thơ ấu của anh. Từ nhỏ anh đã bị theo dõi, nỗi kinh hoàng khi bị tra tấn sâu sắc. Hầu hết các loài động vật đều có đồng tử tròn, hoặc là có thể nhìn thấy cảm xúc. Còn đôi mắt của dê là một loại mê hoặc hoàn toàn không thể tưởng tượng được, không dễ thương cũng không hung dữ, không có cảm xúc, có vẻ kỳ lạ. Một con dê đứng cách đó không xa lặng lẽ nhìn em. Anh không biết nó đang nghĩ gì. Nhìn nó lâu như vậy rồi, nhưng nó vẫn im lặng như cũ. Còn con người có thể mất kiểm soát. Rõ ràng là một con vật ngoan ngoãn và mỏng manh như vậy, nhưng dường như có một sức mạnh nào đó vượt qua con người, sẽ khiến mọi người muốn làm điều gì đó, đặc biệt là dụ người ta giết nó. Đây dường như là sự sắp xếp của số phận. Anh thu lại ánh mắt, ôm lấy bố. Bố đã giết người, nhưng con không sợ. Con cũng không ghét bố. Bố sẽ không bao giờ là gánh nặng của con. Có thể người khác xem bố là ác quỷ, nhưng với con, bố là một người cha, là người cha tốt nhất. Con muốn làm cảnh sát. Điều đó không có nghĩa là con có tinh thần chính nghĩa lớn mạnh. Con chỉ thích học cách suy luận mà thôi. Con cũng không phải là không có con đường khác. Con biết con không đúng, cũng biết đó là mạng sống của 5 người, nhưng con không thể làm khác được. Con ích kỷ, không xứng làm cảnh sát. Nói xong câu đó, anh không đợi câu trả lời của cha, cúi người nhặt một hòn đá đi về phía con dê kia. Con dê đó dùng cặp mắt kỳ lạ, lặng lẽ nhìn anh nâng hòn đá lên. Nó không nhúc nhích. Anh cứ vậy đã đập chết con cừu. Cha nhìn anh một cách kinh ngạc khi thấy anh làm vậy. Ông không hiểu anh đang làm gì, nhưng cũng giống như thần linh xuất hiện, chạy đến giúp anh. Cha và anh, người thì giữ chân trước của con dê, người thì nắm lấy chân sau hợp sức nâng thi thể của con dê lên và ném vào đám bụi rậm. Làm xong việc, anh nhìn cha anh, nước mắt đầy mặt nói từng chữ một. Hãy dùng dê thế mạng bố, gọi nó là vật tế thần. Tội lỗi của cha sẽ được nó trả thay. Giờ bố đã chết rồi, chúng ta có thể về nhà. Đây là một loại ám chỉ tâm lý đánh lừa người khác, tự dối mình nhưng lại rất hữu ích. Cha có chút an ủi. Trong lòng vẫn còn bất an, nói sớm muộn gì cũng lộ. Chuyện sau này thì sau này hãy nói vậy. Thuyền đến đầu cầu tự nhiên sẽ thẳng. Anh cũng khẳng định nói bố hãy tin con. Chúng ta sẽ ổn thôi. Trời tối dần, anh kéo tay cha trở về đường cũ. Từ nhỏ đến lớn, cha đã đưa anh lên núi nhiều lần. Cha luôn nắm tay anh đi trước nhìn đường. Lần này anh muốn đi trước ông ấy. Mẹ biết chuyện của bố sớm hơn anh. Bà ấy cũng rất yêu cha, nhưng không thể làm gì với sự lựa chọn của cha. 2 ngày trước bà ấy cố giấu anh. Nhìn anh vội vàng tìm khắp nơi nhưng không nói nên lời. Tối nay gặp lại cha, mẹ lúc này khóc không thành tiếng. Trải qua một hồi báo động giả sinh tử phân ly này, đêm đó gia đình 3 người anh khóc lóc thảm thiết. Từ đó, cha trở thành bóng ma trong nhà, không bao giờ nhìn thấy ánh sáng nữa. Ngay cả khi tội ác của ông ấy tạm thời không được phơi bày, nhưng anh và mẹ cũng phải loại bỏ sự tồn tại của ông ấy để đề phòng. Đây không phải là cách tốt nhất, nhưng cũng là cách thích hợp. Gia đình anh chỉ có thể đi từng bước một. Mẹ anh và anh đã dành gần 1 tháng dọn dẹp đồ đạc của bố từng chút một, sau đó cố ý hoặc vô ý lan truyền với bên ngoài, tạo ra một loại tâm lý rằng cha đã bỏ nhà đi với hành lý. Biểu hiện của việc bỏ nhà đi bình thường xem quá nhiều câu chuyện phá án. Anh có kiến thức về công nghệ vân tay,
cho nên anh cố ý đem dấu vân tay của bố ở tất cả mọi nơi trong nhà mình. Lau sạch cẩn thận. Khi không có ai ở nhà, cha có thể mang theo găng tay để làm việc nhà. Nếu có người đến chỉ cần trốn trong hầm. Đối với một người thích hoạt động ngoài trời như cha, đây chính là sự tra tấn, nhưng ông ấy có thể chịu được, chỉ là không ngờ công lý lại đến nhanh như vậy. 1 tháng sau, hàng xóm đã gọi đường dây nóng báo cảnh sát về gia đình. Cảnh sát cũng nghi ngờ. Anh lau dấu vân tay rất cẩn thận, nhưng cảnh sát lại cẩn thận hơn anh. Ở phía trên khung cửa, tìm thấy một dấu vân tay còn sót lại gần đó. Cảnh sát đến lần thứ 2, lấy mẫu máu của anh. Sau khi đi, họ tập trung vào việc theo dõi nhà anh, đi đâu và về khi nào. Đặc biệt là một cảnh sát họ Lư, rất quan tâm đến vụ án. Năm đó chính là hắn tiếp nhận vụ án diệt môn cả nhà. Bây giờ lại vừa vặn bắt vào chỗ anh. Nhà anh ở Sơn Thôn, núi cao đường xa, cảnh sát không thể theo dõi, chỉ có thể đến thăm cách một thời gian. Mẹ và anh đều diễn rất giỏi. Từ khi cảnh sát thông báo về chân tướng đáng sợ, không thể tưởng tượng được, sau mỗi lần ghé thăm, sự căm ghét của gia đình anh không biết sự tình đều biểu hiện rất tốt. Ngoài ra, gia đình anh còn ám chỉ với cảnh sát, người cha cư xử bất thường trước khi mất tích, thêm vào việc đã nói những lời đoạn tuyệt, lúc đó không quan tâm. Sau này nhớ lại, chắc là cha sợ liên lụy đến chúng tôi, vì vậy sẽ không quay lại nữa. Khi cảnh sát không đến, gia đình anh cũng cẩn thận. Nhà anh có kẻ giết người, hàng xóm ít giao tiếp hơn, cũng không nhận thấy bất kỳ sai sót nào. Vì vậy, cảnh sát có thể đến thăm hàng xóm để lấy thông tin. Cũng chỉ là cha anh đi rồi, không bao giờ thấy quay lại. Dần dần, cảnh sát cũng cho rằng khả năng người cha trở về là không lớn. Tần suất ghé thăm ngày càng thấp. Họ không ngờ rằng cha luôn ở nhà. Anh tốt nghiệp đại học năm 2001. Mẹ bị bệnh và qua đời. Anh về nhà để tổ chức tang lễ cho mẹ. Cha mất đi sự che chở của mẹ, không thể trốn ở nhà nữa. Vừa đúng 4 năm, cha giấu đủ rồi. Sau đám tang, anh bí mật đưa bố vào thành phố, tìm một phòng khám nhỏ, phẫu thuật thẩm mỹ cho cha. Ca phẫu thuật thành công, cha anh hồi phục rất nhanh, gương mặt mới không thể nhận ra. Ít nhất cũng có thể cho cha đi dưới ánh mặt trời. Ở cổng phòng khám, anh đã viết số điện thoại và địa chỉ trên ghi chú, nói với cha để đề phòng. Chúng ta không thể sống cùng nhau. Sau đó anh và cha chia tay trong sương mù buổi sáng. Năm 2011 là khởi đầu mới. Cha và anh bắt đầu cuộc sống mới trong cùng một thành phố. Cuộc sống của anh là đại học chuyên ngành kỹ thuật sinh học. Sau khi tốt nghiệp làm việc nhiều năm tại viện nghiên cứu, nhìn chằm chằm vào kính hiển sóng mỗi ngày, làm việc với các loại sóng sinh vật. Còn cha đã mạo danh một công nhân đã chết, làm việc trong một nhà máy sản xuất, công việc tiếp xúc nhiều với axit, chẳng bao lâu đã làm hỏng dấu vân tay. Bọn anh trao đổi thư từ dưới tên giả, đọc xong thì đốt đi, nói về cảnh sát Lư vẫn sẽ tìm anh theo thời gian. Anh nhanh chóng từ bỏ thư từ thông thường, chuyển sang các phương thức trao đổi thông tin ít bị phát hiện hơn. Ví dụ như chọn tiệm mì, ghế cố định. Buổi sáng bố đi ăn mì và giấu người thân dưới ghế. Buổi chiều anh đi ăn mì nhận thư. Thỉnh thoảng anh hẹn đi leo núi, đến nơi xa nhìn nhau một cái rồi cùng nhau lên núi. Anh không thể nắm tay cha như khi anh còn nhỏ, chỉ có thể giữ khoảng cách như với một người lạ. Cuộc sống cứ như vậy kéo dài vài năm. Năm 2007, xuất hiện một chuyện ngoài ý muốn. Anh đang trên đường leo núi, lại cảm nhận được cảnh tượng bình yên và đáng sợ của con dê năm đó. Anh kìm nén nỗi sợ hãi bên trong, quay lại xem, dòng người đông đúc. Anh không thấy cừu, mà là nhìn thấy sĩ quan Lư mặc thường phục. Hắn đang theo dõi anh. Sau khi phát hiện ra điều này, anh lặng lẽ bước tiếp, dần dần đi lệch hướng ban đầu, tiếp tục giữ khoảng cách với cha. Cảnh sát Lư không phát hiện bất thường, có chút sợ hãi, nhưng cha và anh cũng không thể cẩn thận như vậy mãi được. Cha anh đã đúng, đây không phải là giải pháp lâu dài. Cha sửa mặt, nhưng nhìn kỹ vẫn có thể nhìn ra dáng vẻ của quá khứ. Ông ấy bị ăn mòn dấu vân tay, nhưng dấu vân tay có thể dài hơn. Ngay cả khi dấu vân tay có thể bị xóa, DNA cũng không thể thay đổi. Cha anh mất tích năm 97, DNA của anh nằm trong tay cảnh sát. Anh biết, nếu không đóng hồ sơ, quá khứ không bao giờ qua được. Năm 2019 anh và Thập Nhất kết hôn. Ngay sau khi cưới, anh đưa Thập Nhất đi leo núi, để cho cha xem. Tất nhiên là Thập Nhất không biết. Trong thư tiếp theo, cha anh nói chỉ có thể nhìn từ xa, nhưng cũng có thể thấy Thập Nhất là người dịu dàng như mẹ anh. Ông ấy nói với anh, ông ấy rất hài lòng với cô con dâu này. Trong lòng vui vẻ, còn đặc biệt ăn thêm một bát mì. Anh nhìn trái tim đó và cười. Cười đến khi nước mắt chảy dài trên khuôn mặt, đốt bật lửa và đốt cháy lá thư. Hãy kiên nhẫn chờ đợi. Bố ơi, năm 2011 sắp đến rồi. Chuyện cũ cuối cùng cũng kết thúc. Cảnh sát Lư không tìm anh nữa. Người thích lý luận kỳ dị. Không chỉ có 2 con đường từ thiện đến ác, còn có con đường thứ 3 trong vở kịch. Anh đã trở thành một nhà văn bí ẩn. Gặp lại nhau leo núi. Anh và cha đứng cách xa đám đông. Sau đó anh đi thẳng đến gần đó. Cha giả vờ nhìn đi chỗ khác, thỉnh thoảng tập trung vào tôi. Khi tôi đến đủ gần,
không còn là khoảng cách của người lạ. Cha bối rối, không chớp mắt và quay đi. Anh đi lên và giữ cha lại, nói với ông ấy: bố, vụ án quá lâu rồi, cảnh sát nói với con họ không tra nữa. Mọi thứ đã qua rồi. Bây giờ chúng ta có thể giống như trước đây. Năm 2011, bố ở trước cửa phòng khám, đi riêng trong suốt 10 năm. Cho đến bây giờ, cha và anh mới có thể gặp nhau ở khoảng cách gần như vậy. Cha 54 tuổi, tóc đã trắng một nửa. 10 năm này thật dài. Lúc này hình như nút tua nhanh đã được nhấn. Người cha trong ấn tượng của anh rõ ràng là người trung niên, nhưng quay đi quay lại đã sắp chết rồi. Anh ôm lấy cha và nói điều qua cả rồi. Bố không cần phải sợ hãi nữa. Chúng ta có thể gặp nhau công khai rồi. Hôm đó anh và cha cùng nhau lên núi. Cha và anh đã trở thành những người bạn leo núi, gặp gỡ công khai. Cha con khi trước không thể gặp mặt, cũng không có ý định sống cùng nhau. Bởi vì sau nhiều năm, chúng ta đều có cuộc sống riêng. Cha anh đổi một công việc đọc sách và làm phim. Lần đầu tiên gặp dì Vương thích đọc sách. Hai người đã ở bên nhau rồi, không kết hôn, chỉ là bạn đồng hành. Dì Vương có một cô con gái 25 tuổi, cha đối xử tốt với cô ấy rất tốt. Cô ấy cũng hiếu thảo với cha anh. Cứ như vậy lại qua 10 năm nữa. Mùa hè năm 2021, cha anh bị nhồi máu cơ tim và qua đời. Con gái của dì Vương tổ chức tang lễ cho ông ấy. Anh tham dự với tư cách là người bạn leo núi của cha. Đôi khi nghĩ lại, thời điểm khó khăn nhất đã qua rồi. Cha anh nên sống thêm vài năm nữa mới tốt. Nhưng hôm đó, cha leo lên đỉnh núi. Cha nói cha đã sống ngoài vòng pháp luật nhiều năm rồi. Cha vốn dĩ đã chết vào mùa hè năm 97. Hôm đó anh nói với cha. Nhưng vụ án đã quá lâu rồi, cảnh sát cũng đã bỏ cuộc. Cha anh đã tin anh. Nhưng ông ấy không biết là kẻ chạy trốn bị truy nã. Cảnh sát sẽ không bao giờ bỏ cuộc. Cảnh sát không kiểm tra nữa là vì đã kết án rồi. Nói đến đây, tôi nhìn vào góc chuồng thú nhận thấy không có tiếp lời. Thập Nhất chỉ nhìn tôi không nói lời nào. Tôi hỏi cô ấy em cảm thấy thế nào. Mắt Thập Nhất nhấp nháy. Em cảm thấy đó là sự thật. Đừng lo lắng về đúng sai nữa. Em không biết. Em chưa bao giờ biết chuyện này. Thập Nhất nhắm mắt lại và hít thở sâu. Anh nói đó chỉ là câu chuyện, là giả. Nhưng sau khi kết hôn không lâu, thực sự đã đưa em đi leo núi. Em không biết là em đã gặp bố anh. Trong một thời gian, anh thực sự thường xuyên đến một nhà hàng mì để ăn mì. Anh cũng thường xuyên đi leo núi một mình. Tất cả các chi tiết đều đúng. Em tin rằng đó là sự thật. Thập Nhất ôm vai run rẩy. Đây chỉ là tiểu thuyết mà thôi. Tôi bước tới ôm lấy cô ấy, dỗ dành nhẹ nhàng. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sáng sớm, hai bạn cùng phòng, hình như là do vấn đề ai thích hợp làm diễn viên. Tranh cãi. Tôi đang muốn nói chuyện, Lượng Khôn lại tỉnh trước tôi. Hơn nửa đêm còn để không cho người ta ngủ nữa. Tiếng cãi vã không còn nữa. Ngủ đến bình minh. Lúc bình minh, nhưng lại phát hiện giường của Lượng Khôn đã được chuyển đi và trống rỗng. Lượng Khôn đã chuyển đi chưa? Đại Khôn vẻ mặt khác thường nhìn ta. Lượng Khôn là ai? Phòng ngủ của chúng tôi luôn là 3 người. Phòng ngủ của chúng tôi có 4 giường. Tôi Trương Khôn, còn có Đại Khôn và Lượng Khôn cãi nhau tối qua. Tôi nhìn chiếc giường trống. Đồ của Lượng Khôn biến mất sạch sẽ chỉ sau một đêm. Tôi thấy lạ lắm. Trong phòng ngủ đều xem một vòng, hầu như không có dấu vết của Lượng Khôn. Tối qua anh ấy còn ngủ trên chiếc giường này. Vừa xong, thấy vẻ mặt ngạc nhiên của mọi người. Em ngủ quá ngốc rồi, chúng ta luôn là 3 người. Mặc dù có một chiếc giường, nhưng nhân viên cũng không sắp xếp người đến ở. Nó cứ trống rỗng. Lượng Khôn có phải đã chuyển đi không? Đại Khôn tức giận nói. Đã nói không có người tên Lượng Khôn. Tiểu Trương, bạn mơ thấy bối rối rồi phải không? Tiểu Trương, bạn luôn thích nói chuyện trong giấc ngủ vào nửa đêm. Hôm nay lại nói những lời khó hiểu. Này, bạn nhanh chóng đến phòng y tế của trường xem đi. Cả hai đều nói tôi bị bệnh tâm thần. Thực tế trong mơ cũng không phân biệt được. Họ bảo tôi đi gặp bác sĩ, nhưng tôi nhớ mọi thứ về Lượng Khôn. Anh ấy nhiệt tình và vui vẻ, lúc trước còn đưa tôi đi làm thực tập sinh. Nhưng giờ phút này tôi mở điện thoại, tôi phát hiện ra rằng Lượng đã biến mất khỏi cuộc đời tôi. Biến mất sạch sẽ. Hơn nữa, chúng tôi không có nhân vật Lượng Khôn trong chương trình tin tức, trong danh sách cố vấn. Cũng không còn tên của Lượng Khôn nữa. Tôi ngồi ở vị trí bình thường trong lớp. Bên phải nhất định sẽ là hắn. Nhưng hôm nay không có ai. Cũng không ai cảm thấy bất thường. Chúng tôi cũng không chụp ảnh, cũng không có bạn bè WeChat. Ngoại trừ ký ức của tôi, thế giới này giống như chưa từng có người như vậy. Thầy Trần, Lượng Khôn có xin nghỉ phép không? Lượng Khôn là ai? Là bạn học khoa báo chí của chúng tôi. Cô giáo Trần, khi chúng tôi đi chơi trước đây, không phải còn chụp ảnh sao? Lúc đó anh ấy trông giống một diễn viên hơn. Và anh để anh ta vào khúc dạo đầu. Khuôn mặt của giáo viên Trần xuất hiện ý nghĩa giống như Đại Khôn. Hắn lấy ra tấm ảnh của chúng ta. Nụ cười của mọi người trong ảnh đều rất tươi sáng. Trong bức ảnh đó, tôi nhớ là Lượng Khôn đang ở bên cạnh tôi. Nhưng trong ảnh mà giáo viên Trần lấy ra,
Không có người như Lương Khôn. Tôi sắp sụp đổ rồi, cô Trần. Có phải Lương Khôn đã bỏ học hoặc xin nghỉ phép không? Sao có thể không có người này? Tiểu Trương, có phải là bài tập ở trường đại học? Áp lực quá lớn, thầy Trần rất dịu dàng an ủi tôi. Điều đó cũng khiến tôi hiểu không đời nào thầy ấy lại đùa với tôi như vậy. Tôi rút lại cảm xúc lo lắng. Xin lỗi thầy Trần, tôi có thể hơi mất ngủ. Xem ra từ chỗ thầy Trần, không nhận được bất kỳ câu trả lời hợp lệ nào. Thế là tôi bịa ra một lý do. Tôi sợ anh ấy cũng sẽ nói để tôi đi phòng y tế hay gì đó. Buổi tối tôi trở về ký túc xá, lại lật điện thoại đi xem lại một lần nữa. Vẫn không thể tìm thấy bất kỳ dấu vết nào của sự tồn tại của Lương Khôn. Ngay khi tôi muốn gửi tin nhắn hỏi mẹ tôi, gia đình tôi có bị tâm thần phân liệt không? Điện thoại của tôi lại nhận được một tin nhắn lạ. Tiểu Trương, tôi là Lương Khôn. Sao cậu không về phòng ngủ? Còn kéo tôi. Mê mơn, lưng tôi lạnh lắm bởi vì lúc này tôi đang nằm trên giường trong phòng ngủ. Tin nhắn lạ này làm cho ban đầu buồn ngủ. Tôi lập tức tỉnh lại. Tôi kích động và run rẩy gõ xuống một dòng chữ. Bạn là Lương Khôn phải không? Bên kia một lát nhắn. Tiểu Trương, anh đã không về cả đêm. Có giận tôi không? Hai thông tin này rất lạ. Làm sao tôi có thể tức giận với Lương Khôn? Từ khi chúng ta gặp nhau, chúng tôi chưa bao giờ cãi nhau. Tôi đang ở trong phòng ngủ. Cái gì gọi là cả đêm không về? Tôi tiếp tục hỏi anh ấy. Bây giờ bạn đang ở ký túc xá phải không? Đúng vậy, bạn đã hack điện thoại WeChat của tôi rồi. Lạ thật. Giờ này tôi hỏi lớp học bắt được ống hút cứu mạng anh ta Lương Khôn. Chuyện gì đã xảy ra với chúng ta ngày hôm qua? Từ tin nhắn của anh ấy, tôi mới biết hôm qua chúng ta đã cãi nhau. Bởi vì anh ấy không đưa tôi đến phòng tập thần tượng. Vì vậy, tôi đã giận anh ấy, cả đêm không về. Vậy Đại Khôn và bạn thân họ đều đang loạn cái gì? Đại Khôn không chỉ vì Tiểu Trương. Chúng ta đây là hai người ngủ, hai người bạn nói đến là ai vậy? Tôi chắc chắn. Một loại khí tức kỳ lạ đột nhiên xông vào mặt. 3 tháng kể từ khi nhập học, tôi luôn ở trong phòng ngủ 4 người. Đại Khôn thì nói có 3 người. Làm tôi cảm thấy lạ, Lương Khôn lại nói ở đầu kia điện thoại. Chúng tôi ở phòng ngủ 2 người, tôi bị điên. Hay là giữa họ, phải có một người nói thật. Điện thoại đột nhiên lại gửi đến một tin nhắn. Giờ anh đang ở đâu? Tôi thành thật trả lời, tôi đang ở trong phòng ngủ. Anh Khôn, tại sao họ đều nói không có người như bạn? Cậu đã ở đâu vậy? Bên kia đột nhiên im lặng, như thể đang nghĩ cái gì đó. Điện thoại của tôi đột nhiên rung lên. Lương Khôn trực tiếp gọi điện thoại cho tôi. Nhưng ngay sau đó, hắn cũng lập tức gửi một tin nhắn. Trả lời điện thoại của tôi, đừng để ai nghe thấy anh gọi cho tôi. Mặc dù tôi không hiểu tại sao, nhưng tôi vẫn làm theo. Tôi nghe máy rồi, bên trong truyền đến cái kia, giọng nói quen thuộc của Lương Khôn. Bây giờ bạn không sống trong phòng ngủ, là nghĩa trang. Giọng nói bình tĩnh của Lương Khôn rơi vào tai tôi, khiến tôi toát mồ hôi lạnh. Bình thường anh ấy không đùa với tôi như vậy đâu. Hiện tại, hiện tượng kỳ lạ khiến tôi phải tin lời anh ta. Tôi sợ đến nỗi không biết phải nói thế nào. Những người sống trong phòng ngủ của bạn đều không phải là người sống. Nghe tôi này, đừng ăn bất cứ thứ gì trong ký túc xá đó. Kể cả nước cũng đừng uống. Nếu có thể rời khỏi phòng ngủ đó thì lập tức rời đi. Đây là cách hiệu quả nhất. Nói xong tôi lập tức treo súng thăng xuống giường, cố gắng hết sức để kiềm chế sự căng thẳng của Đại Khôn đang nhìn vào điện thoại trên giường. Hắn đeo tai nghe, không quan tâm đến chuyển động của tôi, nhưng tôi không thấy chỉ vì rõ ràng anh ta vừa mới ở trong phòng ngủ. Này, cậu muốn chạy à? Chỉ vì giọng nói đột nhiên rơi vào tai tôi quay sang khuôn mặt trắng bệch, mắt vẫn nhìn chằm chằm vào tôi. Đèn trong ký túc xá trắng sáng chói mắt. Tôi chưa bao giờ nhận ra anh ta nói tôi muốn chạy trốn. Chẳng lẽ anh ta biết tôi và Lương Khôn nói chuyện điện thoại? Trái tim tôi run cầm cập. Ngay sau đó khuôn mặt căng thẳng của hắn lại trở lại bình thường. Tiểu Trương, hôm nay là bạn làm vệ sinh, đừng có chạy trốn. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Có không? Tôi đói rồi, muốn đi mua chút đồ ăn đây. Lát nữa tôi sẽ làm vệ sinh. Chỉ vì không có quá nhiều nghi ngờ. Tôi không nghĩ gì cả. Tôi nhất định phải rời khỏi căn phòng kỳ lạ này. Tôi đã từng xem rất nhiều câu chuyện tâm linh, nói rằng thế giới muốn thoát khỏi một nơi ma quái, thường khi xuống lầu sẽ gặp phải quỷ đánh tường. Tôi không thể thoát khỏi tòa nhà này, sẽ luôn có những trở ngại. Lan Anh rời khỏi nơi này, nhưng tôi ra đi rất thuận lợi. Ra khỏi ký túc xá, nhấn thang máy, rất nhanh sẽ đến tầng 1. Bây giờ mới hơn 9 giờ tối. Đi bộ chút. Bên đường cũng có một số xã hội đang tham gia hoạt động. Mọi thứ đều bình thường, nhưng tôi sẽ không quay lại phòng nữa. Tôi đang chuẩn bị học, tìm một khách sạn bên ngoài trường để chuyển tiết một đêm. Chỉ thấy lớp trường Tiểu Thẩm. Sắp có kiểm tra rồi, cậu đi đâu vậy? Tiểu Thẩm thích Lương Khôn, cho nên tôi luôn biết Tiểu Thẩm tiếp cận tôi chỉ là để có thể tiếp xúc với Lương Khôn mà thôi. Lúc này tôi cũng không quan tâm đến cô ấy. Ra ngoài đánh pháo, sắc mặt còn tệ hơn cả tôi. Đánh pháo với ai? Sao tôi không biết?
Không sao đâu. Tôi để lại một câu, không quay đầu lại lên taxi. Bởi vì tôi có tội, bản thân tôi đã từng thích Tiểu Thẩm, nhưng từ khi biết Tiểu Thẩm thích Lương Khôn, ý nghĩ của tôi hoàn toàn bị cắt đứt. Tiểu Thẩm cười rất tươi sáng, là người và thông minh và chu đáo. Không chỉ các cố vấn đặc biệt thích cô ta, ngay cả các bạn học trong lớp cũng nhất trí đề cử cô ta làm lớp trưởng. Tiểu Thẩm luôn ăn cơm với tôi và Lương Khôn, cùng đi phỏng vấn. Tôi giống như cái bóng đèn, lớn và sáng, nhưng Lương Khôn đã biến mất. Một người sống vừa biến mất. Nghiêm túc thì không nhận ra, thế giới của hắn thiếu một người yêu. Tôi không thể không thở dài. Tôi sợ đến mức hét lên. Tài xế nghe thấy tiếng tôi và hỏi tôi có chuyện gì vậy. Tôi mở mắt lần nữa, nhưng không ai cả. Tôi đơn giản giải thích một vài câu. Tài xế cũng không hỏi nhiều. Chẳng lẽ là tôi bị điên rồi sao? Rất nhanh tôi đến khách sạn nhận phòng, sau đó gửi tin nhắn cho cố vấn giáo viên Trần. Tôi định nghỉ 2 ngày dưới để về nhà khám bệnh. Anh ấy không trả lời tin nhắn của tôi, chắc là quá muộn rồi. Bình thường trong phòng ngủ, tôi là người ngủ sớm nhất, cho nên làm việc và nghỉ ngơi với mọi người không hợp nhau. Thường bị đánh thức lúc 2:30 sáng. Lương Khôn ngủ sớm như tôi. Mỗi khi họ cãi nhau, hắn sẽ trực tiếp đưa ra, nhưng không thể giải quyết được. Tôi chỉ có thể mang theo nút tai âm thanh để ngủ. Đêm đó ở khách sạn, tôi ngủ rất ngon. Vừa tỉnh dậy liền phát hiện Lương Khôn đã gửi tin nhắn cho tôi. Tiểu Trương, giờ anh đang ở đâu? Nhìn kỹ xung quanh bạn. Tôi chỉ muốn trả lời tin nhắn, không nhận ra sự thay đổi của môi trường xung quanh tôi. Đó không phải là khách sạn. Tôi ngủ giường trong phòng ngủ của tôi. Tôi vẫn ở trong phòng ngủ. Lúc này là 8 giờ sáng. Ban rửa mặt truyền đến tiếng bạn cùng phòng rửa mặt đánh răng. Tiểu Trương không dậy nữa thì sẽ muộn mất. Đây có thể là ma giả dạng. Tiểu Trương tìm thấy, nhanh chóng quay lại. Nghĩa trang đóng cửa 100 ngày. Nếu mày không quay lại, mày sẽ trở thành xác sống. Lương Khôn nói trở về là trở về khu vực thế giới bình thường. Cho nên ta hiện tại cái này là thế giới không bình thường sao? Và tôi đã sống ở đây hơn 3 tháng. Anh ấy nói 100 ngày đóng cửa. Tôi tính ngày. Hôm nay là ngày thứ 98. Tiểu Trương vẫn chưa rửa mặt trong tương lai. Đến giờ học rồi. Tôi gật đầu chuẩn bị xuống giường. Khoảnh khắc tôi ra khỏi giường, nhìn thấy giường trống rỗng đĩa. Trong nháy mắt. Đại Khôn đâu? Nhất Dương đâu? Đại Khôn vẫn là vẻ mặt quái dị nhìn ta. Ai? Gì? Em sao thế? Phòng ngủ này chỉ có hai chúng ta. Tôi run rẩy. Nhất Dương sống chung 3 tháng rồi. Giọng điệu của Đại Khôn có chút không hiểu. Tiểu Trương, đừng dọa người, được không? Lớp chúng ta chỉ vì tham gia hội nghị huấn luyện quân sự mà phải ở. Cậu đã sống với tôi 3 tháng. Anh lại làm tôi sợ. Chỉ vì 3 tháng trước bàn giao đang diễn ra. Làm sao có thể? Tôi lục hết ký túc xá rồi. Hắn biến mất sạch sẽ như Lương Khôn. Ký túc xá này, từ đầu đến cuối chỉ có tôi và Đại Khôn sống cùng nhau. Lần này thì khác. Mọi người trong lớp nhớ chỉ vì sự tồn tại quả. Chỉ là 3 tháng bên nhau thôi. Nhưng kỷ niệm chỉ mình tôi nhớ. Điều kỳ lạ hơn là giáo viên Trần căn bản không nhận được tin nhắn xin nghỉ phép của tôi. Vậy tối qua tôi đã trải qua chuyện gì? Tiểu Trương tìm thấy tin, nhanh chóng quay lại. Sau 100 ngày sẽ không quay lại nữa. Lần này tôi trở nên rất lý trí. Ban ngày tôi lập tức xin nghỉ phép với giáo viên. Sau đó nhanh chóng mua được vé tàu cao tốc về nhà. Khi về đến nhà, tôi bị sốt cao. Cơn sốt cao không thể giải thích được khiến tôi buồn ngủ và mệt mỏi. Bố tôi phát hiện ra sự bất thường của tôi, hỏi tôi có gặp vấn đề gì không. Tôi đã so sánh những gì đã xảy ra trong 2 ngày này. Đã nói với anh ấy một lần rồi. Xem ra người va vào quỷ rồi. Con quỷ này nuốt chửng trái tim con người, sẽ đảo ngược ký ức, cuối cùng để cho người vĩnh viễn bị nhốt trong mục đích ảo cảnh, trở thành người sống. Bố tôi biết 1 hoặc 2 điều về chuyện này. Tìm cao nhân làm bùa hộ mệnh cho tôi. Nói rằng bùa hộ mệnh này có thể xác định những thứ bẩn thỉu. Chỉ cần tìm đúng người, bùa hộ mệnh được dán trên trán của nhau, đối phương sẽ biến mất. Mọi thứ sẽ trở nên bình thường. Tôi ôm bùa hộ mệnh ngủ mê man. Thức dậy đã hơn 9 giờ tối rồi. Có lẽ là do bùa hộ mệnh. Tôi hết sốt rồi. Cơ thể trở nên thư giãn. Tôi cảm thấy rất khác. Đi lấy nước uống. Nhưng trong mơ hồ, tôi lại trở về phòng ngủ. Ngay cả khi miệng khô, tôi cũng không dám uống nước trong ly. Khi sợ hãi, chiếc cốc trong tay tôi vô tình rơi xuống. Một mảnh kính. Đại Khôn tìm thấy một mảnh kính vỡ. Vui vẻ nói, Tiểu Trương, tôi vừa dọn dẹp xong, cậu làm vỡ cái cốc. Sợ hãi tràn ngập khắp cơ thể. Tôi nhìn khuôn mặt thẳng thắn của Đại Khôn. May mà tôi có bùa hộ mệnh. Và bùa hộ mệnh là có thật. Tôi cũng về nhà. Tôi kiềm chế nỗi sợ hãi lớn lao, từ từ đi về phía anh ta, nhìn chằm chằm vào khuôn mặt không máu của anh ấy. Bước từng bước vào bùa hộ mệnh. Nhưng không có phản ứng gì. Đại Khôn là người bình thường sao?
Sao lại dùng loại thần này nhìn tôi? Bạn làm vỡ cốc rồi, còn chưa nhanh dọn dẹp. Được rồi, tôi thở phào nhẹ nhõm. Tìm một cái chổi, mảnh kính từ phòng ngủ. Ký túc xá này chỉ có 2 cái giường trống của tôi và Đại Khôn. Một cái đầy đồ của hắn. Cái kia không có gì cả. Tôi đã sắp xếp suy nghĩ của mình, hiểu một lý do. Dù tôi ngủ ở đâu, thức dậy đều sẽ ở phòng ngủ. Lương Khôn bảo tôi nhanh chóng tìm được cái gọi là cửa sinh, để hoàn toàn thoát khỏi thế giới này. Nhưng là ngột ngạt. Tôi khát và đói, nhưng không dám ăn bất cứ thứ gì trong phòng ngủ này, bao gồm cả nước. Tôi leo lên giường. Tôi lập tức gửi một tin nhắn cho bố tôi. Hắn không trả lời tôi. Gần 10 giờ rồi, chắc là hắn cũng ngủ rồi. Tôi lại gửi tin nhắn cho Lương Khôn. Hắn nói: Tiểu Trương, cậu vẫn chưa tìm thấy cánh cửa đó sao? Lương Khôn, tôi muốn biết đây là loại cửa gì. Cánh cửa này là cánh cửa dẫn đến 2 thế giới. Chỉ có thể phá vỡ thế giới của bạn. Để tìm được cánh cửa này, bạn mới có thể quay lại. Anh ấy nói rất chung chung. Phá vỡ thế giới này, làm thế nào để phá vỡ? Đầu óc tôi rối bời, đành phải đắp chăn và ngủ. Ngày hôm sau tôi ngủ đến khi thức dậy tự nhiên, nhưng toàn bộ phòng ngủ không có một chút âm thanh nào. Yên tĩnh có chút kỳ lạ. Đột nhiên tôi thấy 3 chiếc giường còn lại đều trống rỗng. Cả ký túc xá chỉ có mình tôi, Sáng Khôn, Đại Khôn. Chỉ vì tất cả đều biến mất sạch sẽ một cách kỳ lạ. Cả ký túc xá chỉ có đồ của tôi, chỉ có dấu vết của cuộc đời tôi. Hôm qua còn đang tranh cãi với tôi, Đại Khôn làm vỡ cốc, vừa biến mất. Mặt tôi trắng bệch, cảm thấy tê da đầu. Hôm nay là ngày cuối cùng. Chuyện gì sẽ xảy ra? Tôi không dám nghĩ. Tôi đến nhà ăn, mua một chai nước khoáng và một cái bánh bao, vội vã đến lớp học. Nhưng khoảnh khắc tôi mở cửa phòng học, mọi ánh mắt đổ dồn vào tôi. Một đôi mắt quỷ dị nhìn chằm chằm vào tôi. Bùa hộ mệnh trên người tôi phát ra rung động dữ dội. Tôi đập cửa, tuyệt vọng chạy ra ngoài tòa nhà giảng dạy. Đột nhiên tôi cảm thấy có ai đó đang đuổi theo mình. Thân hình đó thấp rất chặt. Tôi không dám nhìn lại. Chị Phương đâu? Tâm trí nóng nảy bấm thang máy tòa nhà giảng dạy tầng 18. Trước khi người đàn ông đó bắt kịp tôi, cửa thang máy đóng nhanh. Văn phòng của giáo viên hướng dẫn chính thức trên tầng 18. Tôi phải đi tìm thầy Trần. Tôi đến văn phòng giáo viên Trần, ngạc nhiên khi thấy tôi. Sau đó lại khôi phục lại sự dịu dàng. Bạn học Tiểu Trương bị sao vậy? Thầy Trần luôn dịu dàng như vậy sao? Tại sao tôi cảm thấy sự dịu dàng của anh ấy có chút kỳ lạ? Đôi mắt đó nhìn chằm chằm vào tôi, giống như ánh mắt u ám của những bạn học trong lớp. Lúc này, bùa hộ mệnh của tôi lại phát ra rung động dữ dội. Tôi sợ quá, cắn chặt răng và chạy lên tầng cao nhất. Gió trên tầng cao nhất rất mạnh, nhìn xuống, rơi xuống gần như sẽ bị vỡ nát xương. Nếu thế giới này là giả, có phải chỉ cần tôi nhảy từ đây xuống không, tôi có thể tỉnh lại, trở lại thế giới bình thường? Ngay sau đó có người đuổi theo. Là tiểu thần Tiểu Trương. Đừng bốc đồng. Hắn càng đến gần, bùa hộ mệnh của tôi càng lắc mạnh. Hắn và những con quái vật đó cùng một phe. Đừng lại đây, Tiểu Trương, cậu có muốn nhảy không? Cậu nghĩ như vậy có thể trở lại thế giới bình thường sao? Tôi nhìn hắn. Làm sao anh ấy biết tôi đang nghĩ gì? Vì vậy, bạn đã yêu họ. Nghe tôi này, đừng nhảy, ta chỉ có một cơ hội để cứu ngươi. Tin tôi đi. Thân cổ của Tiểu Thẩm có dấu vết dính. Mặt hắn trắng bệch hơn, mắt không nhúc nhích, không có máu. Mỗi khi anh ấy đến gần tôi, bùa hộ mệnh của tôi sẽ phát ra rung lắc dữ dội hơn. Đồ quái vật, tránh xa tôi ra. Một nửa bàn chân của tôi đang trên bờ vực. Tiểu Trương, tôi đã đạp xe 2 lần rồi. Ta chỉ có một cơ hội cuối cùng để cứu ngươi. Cô tin tôi đi, được không? Tôi không hiểu, Tiểu Thẩm đang nói gì vậy? Hắn vừa nói vừa lại gần tôi hơn. Tôi không để ý, chân trượt, trọng tâm không mùi, cả người đổ về phía sau, lật từ tầng cao nhất xuống. Trong nháy mắt, một bàn tay nắm chặt lấy tôi, giữ chặt tôi. Ngay sau đó tay kia của anh ta cũng nắm lấy tôi. Khi chạm vào tay kia của anh ấy, tôi chợt nhớ ra vài chuyện. Sen, anh ấy là bạn gái của tôi, và bố nói đúng, con quỷ này sẽ đảo ngược ký ức, ăn mòn trái tim. Trong thế giới bình thường, Tiểu Thẩm là bạn gái của tôi, chúng ta cũng đã ở bên nhau từ lâu, cho nên trước mắt này Tiểu Thẩm thực ra là từ thế giới bình thường. Tôi mở miệng muốn nói gì đó, nhưng bị mắc kẹt trong cổ họng không mở miệng được. Thay vào đó là làm ướt mất, bởi vì tôi không có cơ hội để nói. Chúng ta đều rơi từ tầng cao nhất xuống, rồi tôi bước vào một thế giới đen tối. Chúng ta đều rơi từ tầng cao nhất xuống, rồi tôi bước vào một thế giới đen tối. Tôi chỉ có ý thức, nhưng không có cảm giác. Tôi muốn bắt cái gì, nhưng chỉ có một mảnh hư vô. Tôi cố nhớ ra. Thân thể quá nặng, dần dần ta sẽ bị cái này nặng nề đè chết. Tiểu Trương, mau tỉnh dậy đi. Lương Khôn gọi, thanh âm cũng càng ngày càng rõ ràng. Cơ thể tôi cuối cùng cũng được kiểm soát bởi ý thức của tôi. Tôi ngồi dậy. Trong thế giới thực, tôi thức dậy từ phòng ngủ. Lương Khôn nhìn tôi với đôi mắt ngấn lệ.
Cuối cùng anh đã về, cuối cùng cũng gặp được cậu. Và cả Đại Khôn nữa. Nhất Dương, họ đâu? Lương Khôn nói cho tôi biết, phòng ngủ này luôn là tôi ở chung với anh. Vậy Đại Khôn là ai? Thế giới này chưa bao giờ có sự tồn tại của họ sao? Tôi đã sắp xếp lại suy nghĩ của mình. Mở tay ra xem. Bây giờ là 6 giờ tối rồi. Trời đã tối rồi. Tin tức về nhóm lớp 99 cộng khiến tôi cảm thấy rất lạ. Tôi bấm vào xem. Là Tiểu Thẩm nhảy lầu tự tử. Tôi đã rơi từ tầng thượng xuống. Tại sao tôi qua rồi mà lại gửi? Tôi hét lên, thở hổn hển và khóc, sau đó chạy ra khỏi phòng ngủ. Hiện trường có rất nhiều cảnh sát, đã bị cách ly bởi dây cảnh báo. Bảo vệ của Tiểu Thẩm đã được mang đi rồi, nhưng vết máu tại hiện trường vẫn chưa được làm sạch. Trái tim tôi tràn đầy sự khác biệt, cũng không thể tin được. Vậy trên thế giới này có thật không? Bây giờ cô ấy đã có một chiếc. Thế giới lại không có Đại Khôn và... Còn bố tôi thì sao? Sau đó tôi mua vé xe, về nhà nhanh nhất có thể. Nó ngạc nhiên khi thấy con về. Có phải tôi đã quay lại một lần trước đây không? Sao thế? Chưa? Muốn cưới phải không? Tôi lấy bùa hộ mệnh ra khỏi túi cho anh ta xem. Nếu nói có 2 thế giới, mỗi thế giới, tôi có một người cha khác. Tôi đặt tất cả những điều tôi gặp phải, đã nói với anh ta hết rồi. Sắc mặt hắn rất nghiêm nghị. Tiểu Trương, mê mơn, vẫn luôn mọi gặp thứ tôi. Trong ma đều là giả. Thế giới đó hả bố? Hắn gật đầu. Chỉ có một thế giới thực và chỉ có một người cha. Cho nên hắn cũng không thể chứng minh hắn có phải cha thật của tôi không? Vậy tại sao anh lại nói với tôi đây là một con quỷ? Bạn là một con quỷ. Ngươi không nên giúp hắn cùng nhau lừa gạt ta sao? Tiểu Trương bất kể ở thế giới nào, bố là người yêu con nhất. Tiểu Trương sẽ tìm thấy anh trước 12 giờ đêm nay. Dán bảo vệ lên trán anh ta. Trở về thế giới bình thường, ánh mắt anh ấy dịu dàng nhìn tôi, cũng giống như những người bạn học đáng sợ đó. Cổ cũng có dấu vết khâu. Trở lại trường học. Ngồi xe về quá chậm. Nếu như nói thế giới này còn không có thật, vậy tôi ngủ một giấc tỉnh lại vẫn sẽ về phòng ngủ. Tôi nuốt một viên thuốc ngủ. Đặt đồng hồ báo thức sau 1 tiếng nữa. Hãy để bản thân ngủ càng sớm càng tốt. Chuông báo thức đúng giờ. Khoảnh khắc thức dậy, tôi đã về phòng ngủ. Lần này tôi đã nghĩ ra rất nhiều thứ. 3 tháng trước đã đi rồi. Rất có thể là đấng cứu thế, nhưng làm sao tôi tìm được hắn? Tôi chợt nhớ ra một chuyện. Đó là khi tôi ở thế giới thứ nhất, Lương Khôn luôn nhấn mạnh, tôi không muốn ăn đồ trong phòng ngủ, cũng đừng uống nước trong phòng ngủ. Mà chết thì sao? Không uống là tỉnh táo trở về thế giới thứ hai. Nhưng nếu uống thì sao? Tôi lập tức lấy một ly nước từ bình uống nước. Uống đi. Nước này rất chua, vẫn còn mang theo vài tuần nữa. Khi tôi còn đang suy nghĩ, cả người đã mê man ngủ thiếp đi rồi. Trong mơ hồ, tôi nghe thấy một giọng nói khác. Tôi trông giống diễn viên hơn. Là giọng của Đại Khôn. Chỉ vì cãi nhau với hắn, cả người tôi tóc dựng đứng. Đây là thế giới thứ nhất, cũng là cái đêm mà Lương Khôn biến mất. Hơn nửa đêm còn để không cho người ta ngủ nữa. Lúc này đã là 11 giờ đêm rồi. Tôi và Lương Khôn đều ngủ sớm. Trong thế giới này, Lương Khôn chỉ vì Đại Khôn đều còn sống. Vậy chắc Tiểu Thẩm cũng còn sống. Tôi lập tức lấy điện thoại ra, gửi tin nhắn cho Tiểu Thẩm. Tiểu San, em ngủ chưa? Hắn trả lời tin nhắn của tôi nhanh chóng. Cậu đã trở lại. Bạn biết sao? Tôi biết đây là thế giới thứ 3. Nhưng thế giới này cũng không phải là thế giới thực của chúng ta. Thế giới thực là thế giới thứ 4. Cậu sẽ giết tên quái vật trong ký túc xá của cậu để mở cánh cửa của thế giới thứ 4. Lời sao tin được? Phải, tôi đến thế giới thứ nhất chỉ để tìm. Tay chân tôi xuống giường đi vào nhà vệ sinh. Tôi biết, chỉ vì trước khi ngủ có thói quen đi vệ sinh. Khoảng 11 giờ, Lương Khôn ngủ trên giường, Đại Khôn không biết đi đâu. Lễ hội đèn lồng chắc chắn sẽ mở rất nhiều cửa. Tôi chỉ cần lấy bùa hộ mệnh ra, dán vào trán anh ta, tôi có thể mở cánh cửa đến thế giới thứ 4. Đảo ngược ký ức cho ma quỷ, ăn mòn trái tim. Vậy thế giới thực sự trông như thế nào? Có phải tôi đã ở thế giới giả tạo quá lâu không? Ngay cả tôi cũng quên. Tôi cố gắng nhớ lại, vẫn không để ý. Có một đôi mắt u ám nhìn chằm chằm vào tôi. Trong khoảnh khắc bùa hộ mệnh phát ra rung động dữ dội. Tôi nhìn lên, là Đại Khôn. Thân thể hắn run rẩy dữ dội, như thể nhìn thấy quái vật. Sao anh lại ở đây? Biến đi, đồ quái vật. Hắn nhỏ giọng phát ra âm thanh run rẩy. Tôi chạm vào cổ mình, đau dữ dội. Tôi phát hiện ra máu cũng chảy ra từ cổ mình. Tôi đã đánh rồi sao? Nhìn thấy anh ấy nhìn tôi sợ hãi. Trong khoảnh khắc đó, tôi đột nhiên nhớ ra một điều gì đó. Tôi và Tiểu Thần đã rơi lâu rồi, cho nên trước mặt người bình thường, tôi là quái vật. Tôi sẽ không hại người, tôi chỉ muốn trở lại thế giới bình thường. Tôi đưa tay ra với anh ta, hắn vẫn không ngừng run rẩy, trông cũng rất sợ hãi. Tại sao tôi phải tin anh? Cậu và anh ta cùng phe. Đột nhiên trong bóng tối có tiếng bước chân vang lên.
Có phải vì khó đi vệ sinh không? Chiếc bùa hộ mệnh của tôi được đặt chặt sau cánh cửa. Hắn đẩy cửa nhà vệ sinh ra, nhưng thấy không có ai. Khi anh ấy không phản ứng, anh ta đã bị đánh bằng một cây gậy rỗng. Tôi lấy bùa hộ mệnh ra, nó được dán trên trán anh ấy. Cả thế giới chuyển động dữ dội, muốn kéo bị hỏng chung. Tôi còn chưa kịp phản ứng, nỗi đau lớn đến. Khi thức dậy, tôi phát hiện mình đã nằm trên giường bệnh. Nhưng tôi gần như không thể nói, cũng không thở được, chỉ có thể rơi một giọt nước mắt. Khoảnh khắc nước mắt rơi xuống, tôi lại đến muộn. Tiêu Trần nắm lấy tòa nhà cao tầng của tôi. Khoảnh khắc anh ấy nắm chặt lấy tôi, nước mắt tôi lại hạ xuống. Cảnh thay đổi nhanh chóng. Cuối cùng tôi trở về phòng ngủ. Trong phòng ngủ, Đại Khôn cùng Chỉ Vì nói cười thanh âm vào tai tôi. Lúc này tôi mở điện thoại ra. Đúng 10, năm 19, đó chính là Đại Khôn và Chỉ Vì chuyện của diễn viên mà. Thời gian tranh cãi, đây vẫn là thế giới thứ ba. Vì vậy, Chỉ Vì không phải là một cái gì đó vào thời điểm họ sắp cãi nhau. Tôi đột nhiên ngắt lời họ. Trong ánh mắt nghi hoặc của họ, tôi rời khỏi phòng ngủ để thu hút sự chú ý của họ. Bạn có đó không? Tôi đã gửi một tin nhắn, nhưng Tiểu Thẩm không trả lời tôi. Tôi lại gửi tin nhắn cho người khác, cũng không trả lời tôi. Một cảm giác bất lực và tuyệt vọng bao quanh tôi. Không còn ai ở hành lang nữa. Đèn nhấp nháy còn kỳ lạ hơn. Cùng anh hay là thế giới thứ ba? Phật tổ không phải là giấy bạc. Tôi nhìn hắn, biết hắn giống ai. Nhưng chúng ta đều là những người đã chiến đấu cùng nhau. Hắn là người sống duy nhất, còn lại nghi ngờ lớn nhất chính là Lương Khôn. Bùa hộ mệnh của tôi vẫn còn trên người tôi, nhưng sức mạnh của nó ngày càng yếu đi. Đêm nay là cơ hội cuối cùng của chúng ta. Chúng ta sẽ đón Lương Khôn. Đại Khôn đã tắt hết điện trên tầng này của chúng ta, lợi dụng mất điện trong thời gian mất điện. Và ngay lúc tôi bước vào phòng ngủ, vâng, một tiếng hét vang lên từ ký túc xá. Trong bóng tối tôi bật đèn điện thoại, phát hiện rơi vào máu đổ là Đại Khôn. Ngay lúc đó, bùa hộ mệnh của tôi bay ra ngoài. Trên cả hai, thân thể của hắn đang dần dần biến mất. Tôi và hai người bạn cùng phòng khác bình tĩnh nhìn anh ta, váng đầu đau đớn của anh ấy. Tôi chỉ nhìn hắn, nhìn cánh cửa thế giới thứ tư sắp mở ra. Hắn nhìn tôi dữ dội, và tôi biết đằng sau tấm da này là một người bạn đã chết vì bệnh nan y từ lâu. Tôi ổn, thức dậy ở thế giới thứ tư và chết vì bệnh nan y. Chỉ vì trái tim không muốn mượn thi hồi hồn chiếm cứ thân thể của Đại Khôn, cho nên nguyên bản Chỉ Vì là người chết sống. Tôi rơi từ trên lầu xuống chết. Đến thế giới thứ ba, tôi cũng là người chết sống. Thế giới thứ tư bình thường chỉ vì Đại Khôn, Lương Khôn, Tiểu Trương. Chỉ có không có Tiểu Thẩm. Mắt quỷ quấy nhiêu trí nhớ bình thường của tôi ăn mòn trái tim tôi. Nếu không phải trang cuối, tôi và Lương Khôn hợp tác để loại bỏ Đại Khôn giả, vậy thì tôi sẽ chết với con quái vật giả này. Lương Khôn lần đầu tiên đã chết chỉ vì không thành công, vẫn bị mắc kẹt trong đó. Tôi biết mà, Lương Khôn và Đại Khôn nhất định có một người là ma. Tôi tin vào tình bạn của tôi với Lương Khôn, cho dù bị nhầm lẫn ký ức. Tôi và Dương Khôn cũng không quên nhau, ngoại trừ tình bạn của tôi với Lương Khôn. Và dù ở thế giới nào cũng yêu Lương Khôn, nhưng trong thế giới thứ tư của Tiểu Thẩm, hắn không tồn tại. Hắn giống như Lương Khôn của thế giới thứ nhất, biến mất sạch sẽ và hoàn toàn. Tôi không tin anh ta chỉ là mắt ma của tôi. Với kinh nghiệm mấy lần trước, tôi không thể cư xử bất thường ở trường. Tôi về quê rồi, hãy để cha tôi giúp tôi tìm ra vị cao nhân đó. Cao nhân không hổ là cao nhân. Hắn nói Tiểu Thẩm thực sự tồn tại. Cô ấy đã phá mắt ma 3 lần để cứu tôi. Cuối cùng, tôi trở lại thế giới thực. Trong lời giải thích của người cao, tôi đã biết sự thật về Tiểu Thẩm. Trong thế giới giả đầu tiên, Tiểu Thẩm và Lương Khôn là đối tượng mơ hồ, và tôi chỉ là một bóng đèn. Đây là ký ức đã bị xáo trộn của tôi. Để gợi lại ký ức của tôi, hắn đến gần tôi để nói cho tôi biết sự thật. Tôi không tin anh ta, tôi nghĩ anh ta còn muốn kết nối với tôi. Bị tai nạn xe hơi sau khi rời trường. Trong thế giới giả thứ hai, Tiểu Thẩm là bạn gái của tôi, nhưng Lương Khôn không tồn tại để cứu tôi. Từ khi tôi rơi xuống cầu thang cùng nhau, thế giới giả thứ ba, cũng chính là tin nhắn kia nói chỉ vì phải tìm hắn, cho nên hắn nhập vào người sống. Thật ra người sống chỉ có Lương Khôn và Đại Khôn. Tôi và Lương Khôn hợp tác. Đại Khôn cũng là bởi vì Tiểu Thẩm cho ta gợi ý trốn thoát thành công. Mắt ma của hắn không đến mức trở thành bộ sưu tập của hắn. Tiểu Thẩm từ thế giới thực thứ tư chống mắt 3 con ma chỉ để cứu tôi. Nếu cô ấy không đến cứu tôi, thế thì thế giới thứ tư biến mất chính là tôi. Cho nên hắn lựa chọn biến mất. Mắt ma thứ hai nhảy xuống tầng 18. Đại sư nói một cô gái tình cảm như vậy, lần đầu tiên ông ấy gặp nhau. Thành thật mà nói, đây cũng là lần đầu tiên tôi gặp. Tiểu Thẩm, người thật là ngốc. Tiểu Trương đã chết từ lâu rồi, cùng anh rơi xuống tầng 18.
Chẳng qua là chiếm cứ cơ thể của Tiểu Trương. Tiểu Trương, cậu cũng ngốc, bóng ma sẽ làm dối trí nhớ, cũng có thể nuốt chửng lòng người. Làm sao anh biết thế giới thứ tư là thế giới thật? Không phải tôi làm. Tiểu Thẩm, tôi cũng rất thích anh, sao anh không cứu tôi? May mà các người đều đã chết, tôi đã hoàn thành tình yêu của bạn. Hãy để tôi tận hưởng cuộc sống của Tiểu Trương.